Hứa Khải đã tổ chức sinh nhật Đàm Tùng Vận bằng một chuyến đi chơi dã ngoại làm dung truyền cộng đồng mạng sinh nhật giữa thiên nhiên khi Hứa Khải chọn một chuyến dã ngoại để tặng Đàm Tùng Vận. Có những món quà không nằm trong hộp, không có giá trị vật chất rõ ràng, nhưng lại khiến người nhận nhớ cả đời. Sinh nhật năm đó của Đàm Tùng Vận không có ánh đèn sân khấu, không có những buổi tiệc xa hoa, mà chỉ có một chuyến dã ngoại, và người chuẩn bị tất cả là Hứa Khải. Anh không nói trước, không hỏi ý kiến, chỉ nhắn cho cô một tin: ngày mai dành cho anh nhé. Cô không biết sẽ đi đâu, không biết sẽ làm gì, nhưng vẫn đồng ý, có lẽ vì đó là anh. Chiếc xe dừng lại ở một bãi cỏ rộng, xung quanh là cây xanh, xa xa là một hồ nước nhỏ, không có người qua lại, không có tiếng ồn, chỉ có gió nhẹ, ánh nắng và một không gian đủ yên tĩnh để cảm nhận mọi thứ. Cô nhìn xung quanh, hơi bất ngờ: anh đưa em đến đây à? Anh gật đầu, vì anh nghĩ em sẽ thích. Không có set up cầu kỳ, không có trang trí lộng lẫy, chỉ là một tấm thảm trải cỏ, một giỏ đồ ăn và một chiếc bánh nhỏ, nhưng tất cả đều do anh tự chuẩn bị, có thể không hoàn hảo, nhưng rất chân thành. Cô ngồi xuống, nhìn mọi thứ, rồi nhìn anh tự làm hết à? Anh hơi ngại, không giỏi lắm, nhưng anh đã cố. Cô bật cười, một nụ cười rất nhẹ, nhưng ánh mắt lại đầy cảm xúc. Phần 5, một ngày không kịch bản, họ không có kế hoạch cụ thể, chỉ ăn cùng nhau, nói chuyện và đi dạo quanh khu vực. Có lúc im lặng, nhưng không hề gượng gạo, bởi vì họ không cần phải nói quá nhiều để hiểu nhau. Không có ai hát chúc mừng, không có pháo hoa, chỉ có hai người và một chiếc bánh nhỏ. Anh thắp nến, đưa cho cô: ước đi. Cô nhắm mắt, không ai biết cô ước gì, nhưng khi mở mắt cô nhìn anh rất lâu. Sau khi cắt bánh, anh đưa cho cô một món quà nhỏ, không lớn, không đắt tiền, chỉ là một cuốn sổ. Bên trong là những dòng anh viết những điều anh nhớ về cô, những khoảnh khắc họ đã cùng trải qua và những điều anh chưa từng nói. Cô đọc, không nói gì, chỉ khẽ cười và mắt hơi đỏ. Phần 8, một câu nói đơn giản nhưng là tất cả. Khi trời bắt đầu chiều, họ ngồi cạnh nhau, không nói nhiều. Anh nhìn cô, rồi nói: anh không biết cách làm điều gì lớn. Một khoảng lặng, nhưng anh muốn những ngày quan trọng của em có anh ở đó. Cô không trả lời ngay, chỉ dựa nhẹ vào vai anh, và thế là đủ. Kết, khi sinh nhật không cần rực rỡ, chỉ cần đúng người. Sinh nhật đó không có hình ảnh lan truyền, không có tiêu đề gây chú ý, nhưng với Đàm Tùng Vận, đó là một trong những ngày đáng nhớ nhất. Không phải vì nơi họ đến, không phải vì những gì họ làm, mà vì người đã ở bên cạnh. Và có lẽ điều đẹp nhất của một món quà không phải là giá trị của nó, mà là tình cảm được đặt vào trong đó. Và ngày hôm đó, Hứa Khải đã không chỉ tặng cô một chuyến đi, mà còn tặng cô một ký ức mà cô sẽ không bao giờ quên. Một biến cố nhỏ nhưng đủ để khiến trái tim không thể giả vờ. Buổi dã ngoại tưởng chừng sẽ trôi qua nhẹ nhàng, nhưng thiên nhiên luôn có cách khiến mọi thứ trở nên khó đoán. Trời đang nắng, rồi đột nhiên, mây kéo đến, không ai kịp chuẩn bị, một cơn mưa nhẹ bắt đầu rơi. Ban đầu chỉ là lất phất, nhưng rồi nhanh chóng nặng hạt hơn. Cô hơi bối rối: chúng ta làm sao bây giờ? Anh nhìn quanh, không có chỗ trú rõ ràng, chỉ có một mái hiên nhỏ cách đó không xa. Anh không suy nghĩ nhiều, chỉ nói chạy thôi. Và vô thức anh nắm tay cô, không phải vì tính toán, không phải vì ý thức, chỉ là phản xạ. Cô hơi sững lại một giây, nhưng rồi không rút tay ra. Họ chạy dưới mưa, tiếng cười vang lên, không còn giữ khoảng cách, không còn sự dè dặt, chỉ còn hai con người, rất thật. Họ đứng trú dưới mái hiên nhỏ, quần áo hơi ướt, tóc lấm tấm nước, cả hai đều thở nhẹ, không nói gì ngay, chỉ đứng cạnh nhau, rất gần. Lần này, không ai bước ra xa. Cô nhìn xuống bàn tay mình, vẫn đang ở trong tay anh cũng nhận ra, nhưng không buông, không phải vì quên, mà vì không muốn buông. Một khoảng lặng kéo dài, không khí không còn bình thường nữa. Cô khẽ nói: anh đáp nhưng không ai nói tiếp. Khoảnh khắc suýt thổ lộ khi chỉ còn một bước nữa. Một câu nói bị giữ lại. Anh nhìn cô, ánh mắt lần này không còn là ánh nhìn của đồng nghiệp, cũng không phải bạn bè, mà là một điều gì đó rõ ràng hơn rất nhiều. Anh định nói, thật sự định nói, anh nghĩ là, nhưng dừng lại, như thể, nếu nói ra, mọi thứ sẽ thay đổi mãi mãi. Cô hiểu, không cần nghe hết câu, cũng biết anh định nói gì, nhưng cô không hỏi, không thúc giục, chỉ nhìn anh, như thể nếu anh muốn nói, cô sẽ nghe. Khoảng cách giữa họ rất gần, chỉ cần thêm một chút, chỉ cần một người tiến lên, nhưng cả hai đều dừng lại, không phải vì không muốn, mà vì quá trân trọng khoảnh khắc này để làm nó thay đổi quá nhanh. Cuối cùng, anh không nói điều đã định nói, chỉ khẽ cười và nói: mưa cũng không tệ nhỉ. Một câu nói rất bình thường, nhưng ánh mắt lại không hề bình thường. Cô cũng cười: không tệ. Kết, khi tình cảm rõ ràng dù chưa cần gọi tên. Cơn mưa qua đi, họ quay lại, mọi thứ dường như trở lại bình thường, nhưng thực ra không còn như trước nữa, bởi vì họ đã nắm tay, đã đứng rất gần và đã suýt nói ra điều quan trọng nhất có thể họ chưa thổ lộ, chưa xác nhận, nhưng từ khoảnh khắc đó cả hai đều biết. Và có lẽ đôi khi tình cảm không cần phải nói ra ngay lập tức,
chỉ cần có một khoảnh khắc nơi bạn nhận ra mình không thể quay lại như trước nữa. Sau chuyến dã ngoại, khi họ bắt đầu né tránh vì không biết phải đối diện thế nào, cơn mưa đã qua, chuyến đi kết thúc, mọi thứ tưởng chừng trở lại bình thường, nhưng chỉ có họ biết mọi thứ đã thay đổi. Những ngày sau đó, họ vẫn gặp nhau, vẫn làm việc cùng nhau, nhưng không còn nhìn nhau lâu như trước, không còn nói chuyện thoải mái và đôi khi cố tình tránh ánh mắt đối phương, không phải vì xa cách, mà vì quá gần. Trước đây, họ có thể nói rất nhiều, những câu chuyện không cần lý do, nhưng bây giờ mọi thứ đều ngắn lại. Hôm nay ổn không? Xong cảnh này chưa? Rồi, không phải vì không muốn nói, mà vì sợ nói nhiều, sẽ lỡ nói ra điều không thể thu lại. Có lần, họ vô tình đứng cạnh nhau, rất gần, không ai nói gì, nhưng cả hai đều nhớ cái nắm tay dưới cơn mưa hôm đó. Cô khẽ dịch sang một bước, anh cũng lùi lại, như thể đang tránh một điều gì đó, nhưng càng tránh cảm xúc lại càng rõ. Phần cao trào, khi không thể né tránh nữa, có những cảm xúc có thể trì hoãn, nhưng không thể biến mất. Một ngày làm việc dài, cảnh quay khó, nhiều lần ai cũng mệt, cô ngồi xuống một góc, im lặng, không còn giữ vẻ bình tĩnh như thường ngày. Anh nhìn thấy, lần này không né tránh nữa, Hứa Khải tiến lại gần, không dừng ở khoảng cách an toàn, mà ngồi xuống ngay cạnh cô, rất gần. Anh hỏi, em đang tránh anh à? Câu hỏi thẳng, không vòng vo. Cô sững lại, không ngờ anh lại nói ra trước. Cô không phủ nhận, cũng không thừa nhận, chỉ nói em không biết phải đối diện thế nào, giọng nhỏ, nhưng rất thật. Anh im lặng vài giây, rồi hỏi tiếp, vì hôm đó. Cô gật đầu, không cần giải thích thêm, không còn né tránh, không còn giữ khoảng cách. Anh nhìn cô, lần này không dừng lại giữa chừng, anh không muốn giả vờ như không có gì, một khoảng lặng, vì với anh, không phải là không có gì. Cô nhìn anh, ánh mắt run nhẹ, cô hít một hơi, rồi nói, em cũng vậy, không cần thêm gì nữa. Chỉ 3 từ, nhưng đủ để phá vỡ tất cả khoảng cách, không có cái ôm ngay lập tức, không có hành động lớn, chỉ là họ ngồi cạnh nhau, gần hơn trước, và lần này không ai lùi lại. Anh khẽ nói, vậy, từ giờ mình không cần tránh nữa. Cô cười, một nụ cười nhẹ, nhưng khác hoàn toàn với trước đây. Sau ngày đó, mọi thứ không bùng nổ, không ồn ào, nhưng thay đổi một cách rõ ràng. Họ không còn né nhau, không còn giữ khoảng cách gượng gạo và ánh mắt, không còn cần che giấu. Có thể họ chưa công khai, chưa nói với cả thế giới, nhưng điều quan trọng nhất họ đã nói với nhau. Và có lẽ, điều khó nhất trong tình yêu không phải là nói, anh thích em, mà là dám đối diện với cảm xúc của chính mình, và không trốn tránh nữa. Lần đầu để lộ trước ống kính khi tình cảm không kịp giấu nữa. Sau ngày họ thừa nhận với nhau, mọi thứ trở nên tự nhiên hơn, không còn né tránh, không còn gượng gạo, nhưng chính điều đó lại khiến họ quên mất một điều, ống kính vẫn luôn ở đó. Đó là một buổi ghi hình hậu trường, không phải sân khấu lớn, không phải chương trình trực tiếp, chỉ là những thước phim ghi lại quá trình làm việc. Mọi người đều thoải mái, không quá để ý đến máy quay, và chính sự không đề phòng đó đã tạo nên khoảnh khắc không thể quên. Trong giờ nghỉ, Đàm Tùng Vận đang đứng nói chuyện với ekip, có vẻ hơi mệt, không ai chú ý nhiều, ngoại trừ một người, Hứa Khải. Anh không gọi cô, không làm lớn chuyện, chỉ bước lại gần, rất tự nhiên đặt tay lên vai cô, khẽ kéo cô lại gần một chút, và nói nhỏ, ra đây nghỉ một chút. Không phải lời quan tâm lớn, nhưng hành động đó không còn là khoảng cách của đồng nghiệp. Cô không giật mình, không né tránh, cũng không tỏ ra bất ngờ, chỉ đi theo anh, như thể điều đó đã xảy ra rất nhiều lần, và chính sự tự nhiên đó lại là điều khiến người xem đứng hình. Khi họ đứng riêng một góc, cô nói gì đó, không ai nghe rõ, nhưng điều khiến đoạn video lan truyền không phải lời nói, mà là ánh mắt của anh. Hứa Khải nhìn cô, không phải nhìn bình thường, mà là một ánh nhìn rất dịu, rất tập trung, và không hề che giấu. Máy quay bắt chọn khoảnh khắc đó, không chỉnh sửa, không cắt. Khoảnh khắc fan bùng nổ, khi nghi ngờ trở thành niềm tin. Ban đầu, chỉ là một clip ngắn, được đăng như bao video hậu trường khác, không tiêu đề đặc biệt, nhưng chỉ sau vài giờ, nó bắt đầu lan rộng, fan bắt đầu nhận ra điều gì đó. Khoan, cái này không phải bình thường đâu, cách anh ấy chạm vào cô ấy, quá tự nhiên, ánh mắt đó, không thể là diễn. Video được tua chậm, zoom vào từng khung hình, phân tích từng hành động, khoảng cách giữa họ, cách anh kéo cô lại gần, và cách cô không hề phản kháng. Mọi thứ, đều chỉ ra một điều, họ không còn là chỉ đồng nghiệp. Ngay lập tức, những chi tiết trước đây được đào lại, câu nói, tình yêu sét đánh, khoảnh khắc dưới cơn mưa, những ánh nhìn trong hậu trường, và bây giờ tất cả ghép lại thành một bức tranh hoàn chỉnh. Một bình luận nổi bật xuất hiện, họ không phải mới bắt đầu yêu, chỉ là bây giờ chúng ta mới nhìn thấy. Hàng chục nghìn lượt thích, không ai phản đối. Kết, khi tình cảm không thể giấu dù không nói một lời. Sau đoạn video đó, họ không lên tiếng, không xác nhận, không phủ nhận, nhưng cũng không cần, bởi vì có những điều khi đã hiện ra trong ánh mắt thì không cần lời nói nữa. Và từ khoảnh khắc đó, câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không còn là bí mật, mà trở thành một điều mà ai cũng biết nhưng không cần họ phải nói ra.